Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì hôm nay là một buổi tối cuối tuần thật là mát mẻ. Thì sẵn hôm nay mình có thời gian rảnh rỗi, mình sẽ ra ngoài để cho bạn xem cuộc sống của Sài Gòn về đêm. Sài Gòn đã hồi sinh sau cơn bão bệnh. Ok, ta bắt đầu nha. Let's go. Thì hiện tại là do mình đang sinh sống tại quận Bình Thạnh, cho nên các bạn thấy là những video của mình là thường được thực hiện tại khu vực này. Nhưng nếu sắp tới mình sắp xếp được thời gian thì mình sẽ thực hiện những cuộc hành trình đến những quận huyện khác để giúp các bạn có thêm những trải nghiệm mới về cảnh quan cũng như là con người tại mảnh đất Sài Gòn này thông qua việc chạy xe Simpson của mình. Vâng, các bạn thấy đó, ở Sài Gòn vào dịp cuối tuần, khi con phố đã lên đèn, mà đã lên đèn thì phải xuống phố. Đó, cặp đôi luôn các bạn thấy không? Đó, đường phố rất là đông vui, mặc dù lúc này là đã hơn 8 giờ rưỡi tối rồi đó các bạn. Đó, rất là nhiều ánh đèn ha. Thì tất nhiên là cũng có một số hàng quán cũng đã đóng cửa rồi các bạn. Tuy nhiên ở những trục đường chính thì các bạn thấy là xe cộ vẫn rất là đông đúc luôn. Thì lúc này đã là hơn 9 giờ rồi các bạn. Nãy giờ là mình đi ở ngoài đường là cũng hơn nửa tiếng rồi đó. Phía bên tay phải của chúng ta chính là Bệnh viện Nhân dân Gia đình nổi tiếng nha các bạn. Còn ở phía trước đó chính là Trường Đại học Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Sài Gòn về đêm vẫn thật náo nhiệt ha các bạn. Vâng, đây là một thành phố không bao giờ ngủ ở Việt Nam. Thế nhưng 4 tháng trước nó đã phải chịu cảnh giãn cách xã hội và thật là êm ắng hơn bao giờ hết. Nhưng bây giờ thì thật là may mắn là Sài Gòn đã trở lại đúng với tâm trạng của nó. Rồi ok các bạn, như vậy các bạn cũng vừa cùng mình tham quan đường phố Sài Gòn vào buổi tối thông qua việc trải nghiệm cảm giác chạy xe Simpson ha. Thì hiện tại mình cũng đi làm rồi cho nên là mình cũng không có nhiều thời gian để ra nhiều video mới, nhưng mình cũng sẽ cố gắng để thực hiện những video như thế này để phục vụ đến các bạn. Thì thôi bây giờ mình sẽ kết thúc video này tại đây và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo ha. Ok, hẹn gặp lại các bạn. Bye.